Bạn đã thấy cách sử dụng đã có thể tăng tốc độ hạ gradient. Có một thuật toán khác gọi là LMS-prop, viết tắt của root mean square prop. Chúng cũng có thể tăng tốc độ hạ gradient. Hãy xem nó hoạt động như thế nào. Hãy nhớ lại ví dụ của chúng ta trước đó rằng nếu bạn thực hiện hạ gradient, bạn có thể kết thúc với các dao động lớn theo chiều dọc, ngay cả khi đang cố gắng tiến lên theo chiều ngang. Để cung cấp trực giác cho ví dụ này, giả sử rằng trục tung là tham số B và trục hoành là tham số V kép. Nó thực sự có thể là V kép 1 và V kép 2 hoặc một số tham số tiêu chuẩn, nhưng hãy đặt tên này là B và V kép cho mục đích trực quan. Và vì vậy, bạn muốn làm chậm việc học theo hướng B hoặc theo chiều dọc và tăng tốc độ học, hoặc ít nhất là không làm chậm nó theo chiều ngang. Vì vậy, đây là những gì thuật toán LMS-prop thực hiện để đạt được điều này. Ở lần lặp thê, nó sẽ tính toán, như thường lệ, các đạo hàm dw, db trên mini-batch hiện tại. Vì vậy, tôi sẽ giữ trung bình di động theo cấp số nhân này. Thay vì VDV kép, tôi sẽ sử dụng ký hiệu mới SDV kép. Vì vậy, SDV kép bằng beta nhân với giá trị trước đó của chúng cộng với 1 trừ beta nhân với DV kép bình phương. Đôi khi tôi viết DV kép sau 2 để biểu thị phép lũy thừa. Tôi thường viết điều này là DV kép bình phương. Vì vậy, để rõ ràng, phép toán bình phương này là một phép toán bình phương theo phần tử. Phép toán bình phương. Vì vậy, những gì điều này đang làm thực sự là giữ một trung bình di động theo cấp số nhân của bình phương của các đạo hàm. Và tương tự, chúng ta cũng có SDB bằng beta, SDB cộng 1 trừ beta, DB bình phương. Và một lần nữa, phép bình phương là một phép toán theo phần tử. Tiếp theo, LMS-prop sau đó cập nhật các tham số như sau. VF được cập nhật là VF trừ đi tốc độ học. Và trong khi trước đây chúng ta có alpha nhân với dv kép, bây giờ là dv kép chia cho căn bậc 2 của SDV kép. Và B được cập nhật là B trừ đi tốc độ học nhân với, thay vì chỉ gradient, cái này cũng được chia cho, bây giờ chia cho SDV kép. Vì vậy, hãy đạt được một số trực giác về cách thức hoạt động của điều này. Hãy nhớ lại rằng, theo chiều ngang, hoặc trong ví dụ này theo hướng V kép, chúng ta muốn việc học diễn ra khá nhanh, trong khi theo chiều dọc, trong ví dụ này theo hướng B, chúng ta muốn làm chậm hoặc làm giảm các dao động theo chiều dọc. Vì vậy, với các số hạng SDV kép và SDB này, những gì chúng ta hy vọng là SDV kép sẽ tương đối nhỏ. Để ở đây chúng ta đang chia cho một số tương đối nhỏ, trong khi SDB sẽ tương đối lớn. Để ở đây chúng ta đang chia cho một số tương đối lớn để làm chậm các bản cập nhật theo chiều dọc. Và thực sự, nếu bạn nhìn vào các đạo hàm này lớn hơn nhiều theo chiều dọc so với chiều ngang. Vì vậy, bạn biết đấy, độ dốc rất lớn theo hướng B, phải không? Vì vậy, với các đạo hàm như thế này, đây là một dB rất lớn và một dv kép tương đối nhỏ, bởi vì hàm số dốc hơn nhiều theo chiều dọc, đó là theo hướng B so với hướng V kép so với chiều ngang. Và vì vậy, dB bình phương sẽ tương đối lớn, vì vậy SDB sẽ tương đối lớn, trong khi so với đó, dv kép sẽ nhỏ hơn, hoặc dv kép bình phương sẽ nhỏ hơn, và do đó SDV kép sẽ nhỏ hơn. Vì vậy, hiệu ứng dòng của điều này là các bản cập nhật của bạn theo chiều dọc được chia cho một số lớn hơn nhiều, và do đó điều đó giúp làm giảm các dao động, trong khi các bản cập nhật theo chiều ngang được chia cho một số nhỏ hơn. Vì vậy, tác động dòng của việc sử dụng LMS-prop là các bản cập nhật của bạn cuối cùng sẽ trông giống như thế này, rằng các bản cập nhật của bạn theo chiều dọc bị giảm dần, nhưng theo chiều ngang, nó có thể tiếp tục. Và một hiệu ứng của điều này cũng là do đó bạn có thể sử dụng tốc độ học alpha lớn hơn và học nhanh hơn mà không bị phân kỳ theo chiều dọc. Bây giờ, chỉ để cho rõ ràng, tôi đã gọi các hướng dọc và ngang là B và V kép chỉ để minh họa điều này. Trong thực tế, bạn đang ở trong một không gian tham số chiều rất cao. Vì vậy, có thể các chiều dọc, khi bạn đang cố gắng làm giảm dao động, là một số tập hợp tham số V kép 1.
WF2, WF17 và các chiều ngang có thể là WF3, WF4 và vân vân, phải không? Và vì vậy, sự phân tách là WF và B chỉ là một minh họa. Trong thực tế, DW là một vector tham số chiều rất cao. DB cũng là một vector tham số chiều rất cao. Nhưng trực giác là ở những chiều mà bạn đang có những dao động này, bạn kết thúc bằng việc tính toán một tổng lớn hơn hoặc trung bình có trọng số cho các bình phương của các đạo hàm này. Và vì vậy, bạn kết thúc bằng việc làm giảm các hướng có những dao động này. Vì vậy, đó là RMS prop, và nó là viết tắt của root mean squared, bởi vì root mean squared prop, bởi vì ở đây bạn đang bình phương các đạo hàm, và sau đó bạn lấy căn bậc 2 ở đây ở cuối. Vì vậy, cuối cùng, chỉ một vài chi tiết cuối cùng về thuật toán này trước khi chúng ta tiếp tục. Trong video tiếp theo, chúng ta sẽ thực sự kết hợp RMS prop với đà. Vì vậy, thay vì sử dụng siêu tham số beta mà chúng ta đã sử dụng cho đà, tôi sẽ gọi siêu tham số này là beta 2, chỉ để không xung đột. Bạn biết đấy, cùng một siêu tham số cho cả đà và cho RMS prop, và cũng để đảm bảo rằng thuật toán của bạn không chia cho không. Bạn biết đấy, điều gì sẽ xảy ra nếu căn bậc 2 của SDW rất gần với không. Sau đó, điều này có thể bùng nổ. Chỉ để đảm bảo sự ổn định số, khi bạn thực hiện điều này trong thực tế, bạn thêm một epsilon rất nhỏ vào mẫu số. Không quan trọng epsilon là gì. 10 mũ âm 8 sẽ là một giá trị mặc định hợp lý, nhưng điều này chỉ đảm bảo sự ổn định số lớn hơn một chút cho việc làm tròn số hoặc bất kỳ lý do nào mà bạn không kết thúc bằng việc chia cho một số rất nhỏ. Vì vậy, đó là RMS prop và, tương tự như đà, có tác dụng làm giảm các dao động trong hạ gradient, và có nghĩa là hạ gradient theo batch, và cho phép bạn có thể sử dụng tốc độ học alpha lớn hơn, và chắc chắn tăng tốc độ học của thuật toán của bạn. Vì vậy, bây giờ bạn đã biết cách triển khai RMS prop, và đây sẽ là một cách khác để bạn tăng tốc thuật toán học của mình. Một sự thật thú vị về RMS prop, nó thực sự được đề xuất lần đầu tiên không phải trong một bài báo nghiên cứu học thuật, mà trong một khóa học Coursera mà Jeff Hinton đã dạy trên Coursera nhiều năm trước. Tôi đoán Coursera không có ý định trở thành một nền tảng để phổ biến nghiên cứu học thuật mới, nhưng nó đã hoạt động khá tốt trong trường hợp đó. Chính từ khóa học Coursera mà RMS prop bắt đầu được biết đến rộng rãi, và nó thực sự đã cất cánh. Chúng ta đã nói về đà, chúng ta đã nói về RMS prop. Hóa ra là nếu bạn kết hợp chúng lại với nhau, bạn có thể có được một thuật toán tối ưu hóa, thậm chí còn